Ôi trời, gió này. Thì ông Trái nhiều phê rượu từ hôm qua vẫn chưa tỉnh. Nhiều gan nó chưa đào thải kịp. Người vẫn ngấm. Bới chân này. Tại vì nó chẳng bới. Bới chân. Con gà ấy. Cháu thì chẳng bới chân. Nhòe mà khỏi chân thì mẹ nó chốt phát vào đầu vú thì mẹ đau nhảy rồi. Con ra đây con bảo bên đấy hết rồi. Cái này nhiều phết đấy. Cái gì? Ổ này. Một cây của ông Trái ăn cười. Trước nó chỉ may vài quả, bây giờ dạo này thấy nhiều phết rồi. Dạo xấu này không mà nó lại Nó không còn mùi chấu cũ nữa. Cái ổ kia đầy mở ra nữa, đầy ạc như ở là ghép trứng ấy. xong rồi đi lấy là mấy tỷ. Đấy ở nhà Thuyết Khai. Ôi cây chỗ này chỉ nhặt hết chỗ này nó chỉ có trứng không, nó để nhà Thuyết Khai.
khai. Ờ, 6 thấy đâu chúng là nhà nước khai đây rồi. Bà mang 4 khai đi. Vâng, còn mấy chục cái khay nữa nhà nước khay. Khay thì chịu rồi. Bà này lấy nóng đấy nhỉ? Tôi cũng sắp rồi. Hôm nay lấy nắng, đây là Không ở trong nhà nữa.